Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề kể chuyện đêm khuya, tôi xin kể cho các bạn nghe về một câu chuyện ngôn tình tên là Chìa khóa đánh rơi, tác giả Nhu Hỏa Nhu Đồ. Văn án: Tăng Ninh, một người phụ nữ tài năng nhưng bị vùi dập trong chính gia đình chồng giàu có, đã chọn rời bỏ tất cả sau 15 năm sống trong bóng tối của sự khinh miệt. Để lại đơn ly hôn và chùm chìa khóa dưới chậu hoa trước cổng biệt thự, cô trở về quê nhà, tìm thấy ánh sáng trong những nét vẽ và tiếng cười của lũ trẻ. Nhưng khi chồng và con trai bất ngờ xuất hiện, mang theo lời van xin cùng những bí mật đen tối từ quá khứ, Tăng Ninh đứng trước ngã rẽ, tha thứ để hàn gắn, hay buông tay để tự do. Điều gì đã đẩy cô đến bước đường này, và sự thật nào sẽ làm đảo lộn tất cả? Chương 1: Chìa khóa dưới chậu hoa. Con trai tôi, Bùi Tư Ngôn, là một thiên tài toán học. Sáng nay, trên đường đến bữa tiệc mừng thằng bé vào đại học, tôi gặp tai nạn xe nghiêm trọng. Mưa lớn bất ngờ ập xuống, gần 20 chiếc xe va chạm liên hoàn, 3 người chết tại chỗ. Tôi may mắn sống sót, băng bó qua loa dù bác sĩ khuyên nhập viện, chỉ để kịp có mặt lúc 10 giờ như đã hẹn. Nhưng tôi vẫn muộn, dù chỉ muộn đúng 5 phút. Đến nơi, Tư Ngôn đưa cho tôi một bộ câu đố mê cung số học, như thói quen từ nhỏ. "Mẹ, giải xong bài toán này, mẹ sẽ tìm thấy chìa khóa để vào gặp con", thằng bé nói, giọng lạnh nhạt. Tôi gọi cho chồng, Bùi Uyên, cầu cứu một chút an ủi. Nhưng anh chỉ gắt gỏng, làm sai thì phải chịu phạt. Ngay cả con cũng hiểu, sao em không? Dưới cái nắng gay gắt, tôi mất 5 tiếng để tìm được chùm chìa khóa. Lớp băng gạc quanh chân và tay thấm đỏ, mồ hôi trộn lẫn máu, nhưng tôi vẫn đứng ngoài cổng biệt thự, không được phép vào. 3 giờ chiều, khi tôi gần như kiệt sức, mẹ con An Ninh thong dong bước đến, muộn hơn tôi rất nhiều. Tư Ngôn đích thân ra đón, cầm 2 chiếc ô che nắng. Một chiếc đưa cho An Ninh, chiếc còn lại thằng bé chia sẻ với An Giao Giao, vành tai ửng đỏ vì ngượng. Nó chẳng hề nhận ra tôi, mẹ ruột nó đứng cách đó vài bước chân. Tôi gọi cho Bùi Uyên lần nữa, hỏi, ngoài em, thực sự không ai đến muộn sao? Anh im lặng, rồi thẹn quá hóa giận, Tăng Ninh, em lấy tư cách gì so sánh với An Ninh và An Giao Giao? Đừng quên năm đó. Lời anh như mũi dao xoáy vào tim tôi. Chán nản ngập tràn, tôi đặt chùm chìa khóa xuống dưới chậu hoa ngoài cổng, cạnh tờ đơn ly hôn vừa viết. Tôi nhắn Tư Ngôn, con yên tâm, từ nay con sẽ không còn một người mẹ tệ hại như mẹ nữa. Chụp ảnh gửi cho Bùi Uyên, tôi đặt vé tàu cao tốc về Nam Chấn. Bảo vệ gọi với theo, phu nhân, chỉ cần tìm chìa khóa là vào được. Tôi khựng lại, lạnh nhạt đáp, không cần đâu. Nhà ga đông đúc, Bùi Uyên gọi đến, gầm lên, chỉ vì mấy bài toán mà em đòi ly hôn. Tôi không giải thích, về tai nạn, về nỗi đau, về sự thờ ơ của anh và con. Đặt vali lên băng chuyền An Ninh, tôi nói bình thản, ly hôn đi. Anh cưới người anh muốn, cho con một người mẹ nó mong. Anh nghiến răng, đừng hối hận. Tôi cúp máy, bước lên tàu, cắt đứt 15 năm gắn bó với thành phố này. Khi tôi xuống tàu cao tốc, trời đã gần nửa đêm. Bên lề con phố nhỏ ở thị trấn, chiếc xe tải lớn của bố tôi đã đợi sẵn. Vừa bước ra khỏi ga, tôi đã thấy ông vẫy tay từ xa, khuôn mặt nhăn nheo rạng rỡ nụ cười, nhóc con, bên này. Tôi bước tới, nhận ra ánh mắt ông cứ liên tục nhìn ra sau lưng tôi. Trước đây, khi Bùi Tư Ngôn còn nhỏ, mỗi lần tôi về Nam Chấn thăm bố, thằng bé đều nằng nặc đòi đi cùng. Nhưng càng lớn, nó càng hiểu được những lời mà người nhà họ Bùi nói, dần dần xa cách tôi. Giờ đây, nó đã 14 tuổi, tính ra cũng gần 6 năm chưa từng quay lại nơi này. Nụ cười trên mặt bố tôi cứng lại một lúc lâu, rồi ông mới thu ánh mắt về. Nhưng trong đôi mắt đã nhuốm màu thời gian, sự thất vọng vẫn không thể che giấu. Tôi không giải thích, ông cũng không hỏi. Bố mở cửa sau của chiếc xe tải. Bên trong khoang xe rộng lớn đã được dọn dẹp sạch sẽ, trải sẵn chăn đệm tinh tươm. Góc xe, Đại Hoàng đang cuộn tròn ngủ. Nghe thấy tiếng động, nó khe khẽ kêu lên 2 tiếng, chậm rãi đứng dậy. Ánh sáng lờ mờ khiến nó mất một lúc mới nhìn rõ tôi. Đột nhiên, nó trở nên phấn khích, vui mừng lao về phía tôi. Đã hơn nửa năm tôi chưa về, vậy mà vừa thấy tôi đã vô cùng thân thiết. Không hiểu sao, tôi chợt nhớ đến rất nhiều năm trước. Khi ấy, Bùi Tư Ngôn cũng từng quấn quýt tôi như vậy. Mỗi lần tôi từ xa trở về, thằng bé luôn nhào vào lòng tôi, nước mắt lưng tròng, như thể đã chịu một nỗi ấm ức lớn lao nào đó. Tôi bước vào khoang xe, ôm lấy Đại Hoàng. Bố tôi ngồi lên ghế lái, vừa nổ máy vừa dặn dò. Trong túi có đồ ăn nước uống, về đến nhà còn gần 2 tiếng nữa, con cứ chợp mắt trước đi. Xe chậm chậm chạy vào con đường thưa vắng bóng người. Tôi nằm trong thùng xe, qua khe hở của thùng gỗ, nhìn lên bầu trời đầy sao đang dần hiện rõ. Chợt có cảm giác như mình vẫn còn bé. Giống như 15 năm ở Hải Thị, chỉ là một giấc mộng dài. Giờ đây, đến lúc tỉnh mộng rồi. Tôi ở lại Nam Chấn, vào dạy học tại trường tiểu học trong làng. Một lần nữa cầm bút vẽ, dạy bọn nhỏ cách cảm nhận hội họa. Rời khỏi nhà họ Bùi, cuối cùng cũng không còn ai trách móc tôi rằng vẽ vời chỉ là công cụ để lấy lòng người giàu, trốn về vùng quê nghèo nàn chẳng qua chỉ là kẻ vô dụng trốn tránh hiện thực. Thoáng chốc, 2 tháng đã trôi qua. Tôi cũng dần dần vượt qua cơn nghiện cảm xúc khi rời xa Bùi Uyên và Bùi Tư Ngôn. Không còn những đêm đột nhiên thức giấc,
cảm thấy tim đau đến mức không thể thở nổi. Ngày qua ngày, cuộc sống cứ thế tiếp diễn. Cho đến một ngày, sau 2 tháng, lần đầu tiên Bùi Uyên gọi điện cho tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình rất lâu, cuối cùng vẫn nhấn nút nghe máy. Đầu dây bên kia dường như đã không thể nhịn thêm nữa, giọng anh ấy lạnh lẽo, pha chút căm ghét. Tăng Đinh, em thắng rồi, hài lòng chưa? Chương 2, tiếng gọi dưới mưa. Tôi đứng trước cổng trường, bên cạnh là một nhóm trẻ con vây quanh, nhất thời không nghe rõ lời bên kia. Đầu dây truyền đến một tiếng cười lạnh. Giận dỗi đủ rồi thì về đi. Anh và Tư Ngôn đều rất bận, không có thời gian chơi mấy trò trẻ con nhàm chán này với em. Dường như, trong mắt hai bố con họ, mọi hành động của tôi đều là trò hề ấu trĩ và buồn cười. Giống như năm Tư Ngôn lên 9, lần đầu tiên ném thẳng túi quà vặt tôi mua về vào thùng rác. Thằng bé nói với tôi, bà nội bảo mấy thứ này là rác rưởi, chỉ có người nghèo mới ăn. Tôi tức đến mức giơ tay lên, nhưng cuối cùng vẫn không nỡ đánh con. Khi nước mắt không kìm được mà rơi xuống, thằng bé bình thản nhìn tôi, nói: Mẹ, ở trường con, ngay cả mấy bé gái lớp 1 cũng không khóc nhè trẻ con như mẹ đâu. Trẻ con, khóc nhè. Tôi kéo suy nghĩ của mình trở về thực tại, cố gắng giữ bình tĩnh, lên tiếng: Em nhớ mình đã nói rất rõ vào ngày rời đi rồi. Giọng Bùi Uyên trở nên không thể tin nổi. Không lẽ em thực sự muốn ly hôn? Thủ tục ly hôn cũng phải về đây mới làm được, rốt cuộc khi nào em mới chịu thôi hành động tùy hứng? Một đứa trẻ bên cạnh kéo nhẹ vạt áo tôi. Tôi xoa đầu nhóc con, giọng nói vẫn nhàn nhạt. Em đã ủy quyền toàn bộ thủ tục cho luật sư Trương, mọi giấy tờ cần ký tôi cũng đã ký xong. Luật sư Trương nói đã liên hệ với anh rồi. Nếu không còn chuyện gì khác, xin đừng làm phiền em nữa. Bên ngoài cổng trường, một số phụ huynh đã đến chờ đón con. Tôi đưa tay định cúp máy. Nhưng đúng lúc đó, đầu dây bên kia đột nhiên vang lên một giọng nói hơi bối rối, có chút khó chịu. Lạnh lùng y hệt Bùi Uyên. Vậy còn con thì sao? Ngón tay tôi chạm đến màn hình điện thoại thì đột nhiên khựng lại. Một cơn đau nhói âm ỉ lan ra từ lồng ngực. Nhưng cuối cùng, tôi vẫn không trả lời, chỉ lặng lẽ cúp máy. Về quyền nuôi dưỡng Bùi Tư Ngôn, dù tôi có muốn hay không, cũng không bao giờ đến lượt tôi. Huống hồ, bây giờ thằng bé đã 14 tuổi, trúng tuyển vào lớp tài năng của trường đại học tốt nhất Hải Thị, cao gần 1m8. Chỉ số IQ và học vấn đã vượt xa bạn bè cùng trang lứa. Nhà họ Bùi dành cho nó một căn hộ riêng, người giúp việc tốt nhất, thẻ đen không giới hạn. Thằng bé sớm đã không còn là đứa trẻ cần tôi chăm sóc nữa. Tôi cúp điện thoại, dẫn theo một đám trẻ con, lần lượt giao chúng cho từng phụ huynh ký nhận. Gần tối, trời đổ mưa lớn, vẫn còn 3 đứa nhỏ chưa có ai đón, gia đình cũng không liên lạc được. Làng quê heo hút, hầu hết người trẻ tuổi đều ra ngoài làm việc. Những người ở lại chăm sóc trẻ con, 10 người thì hết 9 là các ông bà đã lớn tuổi. Trí nhớ kém, không biết dùng điện thoại, đủ thứ lý do. Cách dăm 3 hôm lại có đứa trẻ không ai đến đón, đành tự mình đi bộ về nhà. Nhưng trời mưa thế này không an toàn, tôi liền báo lại với nhà trường, đưa bọn trẻ về nhà tôi trước. Bố tôi lái xe tải lớn đến đón. Nhìn tôi dẫn một đám trẻ con lên xe, ông trêu, giống như chở một đàn heo con ấy nhỉ. Mấy đứa nhỏ phấn khích reo lên trong thùng xe của ông ngầu quá. Bố tôi cười hà hà. Ông rất thích trẻ con. Lần cuối cùng tôi thấy ông vui vẻ đến vậy, có lẽ là khi Bùi Tư Ngôn 8 tuổi về thăm ông. Về đến nhà, tôi để bọn trẻ thay phiên nhau đi tắm. Rồi lấy ra mấy bộ quần áo cũ mà năm 8 tuổi Bùi Tư Ngôn đã để lại, chọn vài bộ cho chúng mặc. Những bộ quần áo này, năm nào bố tôi cũng đem ra giặt mấy lần. Ông luôn nghĩ rằng có ngày Bùi Tư Ngôn sẽ quay lại, có thể vẫn còn mặc được. Bọn trẻ tắm rửa xong, ríu rít quây quần bên bàn ăn, cùng nhau dùng bữa tối. Buổi tối, khi tôi đang hướng dẫn chúng làm bài tập trong phòng khách, đột nhiên có tiếng gõ cửa vang lên. Bố tôi lúc đó đang giặt quần áo cho lũ nhỏ, nghe thấy liền đứng dậy đi ra, muộn thế này rồi, là người đến đón con sao? Cửa mở ra. Tôi cũng đứng lên bước đến, nhưng vừa đến nơi đã thấy bố tôi bất ngờ khựng lại. Bên ngoài, dưới ánh đèn nhập nhọn, Bùi Tư Ngôn đứng đó. Cả người nó ướt sũng vì dầm mưa, mái tóc rối bết vào trán. 14 năm sống trong nhung lụa, có lẽ đây là lần đầu tiên thằng bé chật vật đến thế. Ký ức của bố tôi dường như vẫn dừng lại ở thời điểm Bùi Tư Ngôn 8 tuổi. Ông ngơ ngẩn nhìn dáng người cao lớn trước cửa một lúc lâu, đến khi kịp phản ứng mới vội vàng reo lên. Ôi, là Tư Ngôn à? Đứa nhỏ này, mau vào đi, mau vào đi. Bùi Tư Ngôn nhấc chân định bước vào. Tôi tiến lên một bước, chắn ngay trước cửa. Ai cho con đến đây? Bùi Tư Ngôn đã bước một chân qua ngưỡng cửa, nhưng lại cứng ngắc thu về. Nước mưa trên gương mặt thiếu niên chảy dọc xuống cằm rồi nhỏ tí tách xuống đất, sắc mặt nhợt nhạt, trông có phần chật vật. Đáng thương như vậy, như thể đã vượt ngàn dặm đường để đến đây một mình. Nếu như tôi không nhìn thấy ngoài sân trước, chiếc xe vốn bật đèn nhưng ngay lập tức tắt đi sau đó. Thằng bé vốn không quen cúi đầu.
căng thẳng một hồi lâu, cuối cùng cũng mở miệng một cách không tự nhiên. Con, đến thăm ông ngoại. Dù đến tận lúc này, nó vẫn không chịu gọi tôi một tiếng, cũng không muốn nói một lời tử tế nào với tôi. Tôi quay sang nhìn bố mình. Bố, muộn rồi. Bố nghỉ ngơi trước đi, để con nói chuyện riêng với thằng bé được không? Tôi đã sống ở đây một mình 3 tháng. Dù tôi không nói gì, nhưng chắc bố cũng đã đoán được phần nào chuyện xảy ra. Ông thở dài, quay vào bếp, vội vàng chuẩn bị một phần cơm nắm rồi nhét vào tay Bùi Tư Ngôn. Sau đó mới rời đi, bước lên lầu. Khi xung quanh không còn ai khác, tôi mới lên tiếng. Chắc con cũng biết, mẹ và bố con sắp ly hôn. Bùi Tư Ngôn cúi đầu, không nhìn tôi. Thằng bé thừa hưởng khí chất mạnh mẽ của Bùi Uyên, từ trước đến nay làm việc luôn quyết đoán dứt khoát. Vậy mà lúc này, giọng nó lại rất khẽ. Vẫn chưa ly hôn. Tôi nhẹ nhàng giải thích. Thủ tục đang xử lý, kết quả sẽ không thay đổi. Dưới ánh sáng lờ mờ, tôi có thể thấy rõ bàn tay thằng bé run rẩy siết chặt thành nắm đấm, như đang kìm nén cảm xúc gì đó. Một lúc lâu sau, nó đột nhiên ngước mắt lên, trong đáy mắt thấp thoáng một chút thất vọng. Khoảnh khắc ấy, biểu cảm của nó như trùng khớp với hình ảnh cậu bé từng nhào vào lòng tôi năm nào, ấm ức vì bị oan ức. Giọng nó vang lên, mang theo chút hoảng loạn khó nhận ra. Dù ly hôn, mẹ vẫn phải có nghĩa vụ nuôi dưỡng con. Thật buồn cười. Dưới màn đêm, tôi bình tĩnh nhìn thằng bé. Từ một đứa trẻ mà trước đây tôi phải ngồi xổm xuống mới có thể nhìn thẳng vào mắt, giờ đây tôi lại phải ngẩng đầu mới thấy được khuôn mặt nó. Tôi không kiềm chế được mà nhắc nhở. Chính con đã từng hỏi mẹ, tại sao một đứa trẻ không thể tự chọn cho mình người mẹ mà bản thân muốn. Tôi nhìn thấy vẻ mặt của Bùi Tư Ngôn thoáng cứng đờ, sau đó dần dần trở nên bất an, hoảng loạn. Thằng bé là đứa con mà tôi đã mang nặng suốt 10 tháng, trải qua ranh giới sinh tử mới sinh ra được. Tôi từng dốc hết tình yêu và tâm huyết dành cho nó. Nhưng rồi, nó nghe theo những lời của nhà họ Bùi, từ từ xa lánh tôi, chán ghét tôi. Tôi đã từng cố gắng tìm đủ mọi cách để hàn gắn lại mối quan hệ giữa hai mẹ con. Thậm chí, tôi đã hạ mình, nhận sai, giải thích, mong có thể hòa giải với nó. Thế nhưng, kết quả của những năm tháng tôi bỏ ra chính là vài tháng trước, trong bữa tiệc sinh nhật lần thứ 14 của nó. Buổi tiệc mà tôi đã dành bao đêm thức trắng, dốc tâm chuẩn bị suốt nửa tháng. Trên sân khấu, thằng bé cầm micro, nói lên điều ước sinh nhật của mình. Trước mặt tất cả quan khách, nó dành cho tôi sự bẽ bàng lớn nhất. Nó nói, con mong rằng mình có thể đổi một người mẹ không tệ hại như vậy. Rồi không lâu sau đó, đến tiệc mừng nhập học của nó. Biết rõ tôi gặp mưa bão trên đường về, nhưng chỉ vì tôi đến trễ đúng 5 phút, nó vẫn bắt tôi đứng dưới cái nắng chói chang, giải bài toán suốt 5 tiếng đồng hồ. Tôi nhìn chằm chằm vào cậu thiếu niên trước mặt, chậm rãi tiếp tục lời mình chưa nói hết. Về câu hỏi đó, bây giờ mẹ có thể cho con câu trả lời. Con có thể tự chọn người mẹ mà con muốn, mẹ tôn trọng quyết định của con. Và cũng mong rằng con đừng bao giờ xuất hiện trước mặt mẹ nữa. Nói xong, tôi đưa tay đóng cửa. Ngay khi cánh cửa sắp khép lại, giọng nói của Bùi Tư Ngôn vang lên, có chút kích động, gần như bất chấp. Con sẽ không đi đâu hết. Dù hai người có ly hôn, với độ tuổi của con có quyền chọn người giám hộ mà con muốn. Tôi không trả lời. Khoảnh khắc cánh cửa đóng lại, tôi nghe thấy giọng nó run rẩy gọi tôi một tiếng, mẹ, lần đầu tiên sau nhiều năm. Giọng điệu ấy mang theo một chút yếu ớt, thậm chí như có phần cầu xin. Nó đã bao lâu rồi không gọi tôi như vậy? Lâu đến mức tôi chẳng thể nhớ nổi nữa. Nhưng giờ đây, điều đó cũng chẳng còn quan trọng. Tôi đưa bọn trẻ lên giường ngủ, rồi trở về phòng mình. Kéo rèm cửa sổ ra, tôi nhìn thấy đèn xe trước sân đã bật sáng trở lại. Dưới cơn mưa lớn, bên cạnh chiếc xe đang đỗ, Bùi Tư Ngôn đứng đó. Còn một người nữa, không ngoài dự đoán của tôi, là Bùi Uyên. Chương 3, lời thừa nhận muộn màng. Bùi Tư Ngôn là cháu đích tôn duy nhất của nhà họ Bùi. Nhà họ Bùi và Bùi Uyên tuyệt đối không thể để một đứa trẻ vị thành niên tự ý mạo hiểm, một mình đến tận đây. Tôi nhìn hai bố con họ đứng trong cơn mưa lớn rất lâu. Sau đó, màn hình điện thoại sáng lên, tin nhắn từ Bùi Uyên, giọng điệu đầy bực dọc. Tăng Ninh, em thực sự ngay cả con cũng không cần sao? Chuyện giữa chúng ta có ra sao đi nữa, Tư Ngôn vẫn là vô tội. Em còn nhớ mình là một người mẹ không? Thật nực cười. Khi tôi quyết định buông tay, bây giờ tất cả bọn họ lại đến nhắc nhở tôi rằng tôi là một người mẹ. Nhưng bao năm qua, trong miệng Bùi Tư Ngôn, tôi là nỗi nhục. Trong miệng Bùi Uyên, tôi là vết nhơ. Trong những lời dè bỉu của các trưởng bối nhà họ Bùi, tôi là kẻ không xứng làm vợ, không xứng làm mẹ. Tôi không trả lời, đặt điện thoại xuống rồi vào phòng tắm rửa. Đến khi xong xuôi đi ra, trời đã gần nửa đêm. Tôi đi đến cửa sổ lấy điện thoại, qua lớp kính nhìn ra ngoài. Dưới cơn mưa xối xả, bố con họ vẫn còn đứng đó. Rõ ràng có thể lên xe rời đi, vậy mà cứ cố tình dầm mưa. Bọn họ quen thuộc nơi này, biết rằng từ cửa sổ phòng ngủ tôi có thể nhìn thấy ngoài sân. Bọn họ có thể thấy ánh đèn trong phòng sáng lên,
có lẽ cũng đã đoán được rằng tôi sẽ mềm lòng. Tôi cầm điện thoại, không chút do dự kéo rèm cửa, chặn hết mọi thứ bên ngoài. Gần như ngay lập tức, Bùi Uyên gọi đến. Tôi ấn từ chối, nhưng anh ấy tiếp tục gọi, không ngừng nghỉ. Bao năm nay, hình như anh ấy chưa từng chủ động gọi cho tôi lấy một cuộc. Dù có chuyện quan trọng đến đâu, cùng lắm cũng chỉ là một tin nhắn, vỏn vẹn 3 đến 5 chữ. Có lẽ, dù tôi có bị ghét đến mức nào, thì rốt cuộc cũng đã sống cùng họ suốt 15 năm. Đột nhiên rời đi, dù chỉ là một con mèo hay một con chó, cũng sẽ khiến người ta chưa kịp thích nghi. Tiếng chuông điện thoại không ngừng vang lên, tôi định tắt nguồn. Nhưng rồi, Bùi Uyên lại gửi đến một tin nhắn. Nói về chuyện ly hôn. Ngay sau đó, điện thoại tiếp tục đổ chuông. Lần này, tôi nhấn nút nghe máy. Bên kia truyền đến giọng nói đầy gượng gạo của Bùi Uyên, lẫn trong tiếng mưa rơi ầm ầm. Tư Ngôn dầm mưa bị sốt rồi, em cho nó vào nhà tắm rửa trước đi, chúng ta sẽ nói chuyện trực tiếp. Lần đầu tiên, tôi bỗng cảm thấy chán ghét anh ấy. Giọng tôi nhàn nhạt, cắt ngang lời anh. Bùi Uyên, rốt cuộc anh có ý gì? Đầu dây bên kia im lặng rất lâu. Một lúc sau, giọng nói của người đàn ông mới truyền đến, có phần lắp bắp. Anh, thực sự là Tư Ngôn dầm mưa nên bị sốt. Tôi bỗng cảm thấy vô cùng chán ghét. Hai bố con họ đều là những người thông minh, nhưng với một vấn đề đơn giản như vậy, lại cứ cố tình giả vờ hồ đồ. Tôi cạn kiệt chút kiên nhẫn còn sót lại, lần cuối cùng giải thích rõ ràng. Bùi Uyên, chính miệng Bùi Tư Ngôn đã nói trước bao nhiêu người rằng muốn đổi một người mẹ khác tốt hơn em. Trách em bẩn thỉu, trách em giành mất vị trí của An Ninh. Không chỉ là suy nghĩ của anh, mà còn là thái độ của cả nhà họ Bùi. Bây giờ, như ý các người mong muốn, em đồng ý ly hôn. Anh có thể cưới người anh mong muốn, Bùi Tư Ngôn có thể đổi người mẹ mà nó thích. Như vậy đủ rõ ràng chưa? Anh đã nghe đủ rõ chưa? Tiếng mưa rơi liên tục, kéo theo một sự im lặng chết chóc. Không biết đã qua bao lâu, lâu đến mức tôi định cúp máy. Bùi Uyên cuối cùng cũng lên tiếng, giọng nói lần đầu tiên lộ ra vẻ bối rối. Tăng Ninh, anh. Thật sự quá phiền phức. Tôi đột nhiên cảm thấy Bùi Uyên thực sự rất đáng ghét. Bùi Tư Ngôn cũng vậy. Bàn tay cầm điện thoại của tôi hơi run lên, không phải vì sợ hãi, mà vì tức giận, vì oán hận, vì không hiểu nổi. Rõ ràng đây là điều họ muốn, rõ ràng tất cả đều như mong đợi của họ. Vậy mà rốt cuộc họ còn muốn gì nữa? Cảm xúc của tôi đã gần như mất kiểm soát, một lần nữa cắt ngang lời bên kia. Nói lần cuối cùng. Thủ tục ly hôn em đã ủy quyền hoàn toàn cho luật sư Trương, mọi vấn đề hãy tìm ông ấy. Nếu anh không hợp tác, luật sư Trương sẽ thay em đệ đơn ly hôn ra tòa. Dù bằng cách nào, giữa chúng ta cũng đã kết thúc. Trước khi cuộc gọi bị ngắt, hai giọng nói gần như đồng thời vang lên, lẫn trong tiếng mưa và sự gấp gáp. Tăng Ninh, mẹ, tôi cúp máy. Sau đó, chặn và xóa toàn bộ liên lạc của Bùi Uyên, Bùi Tư Ngôn cùng tất cả những người trong nhà họ Bùi. Ân oán không cần nói thêm nữa, tất cả kết thúc tại đây. Cuối tháng 10, trường học thành lập một lớp học vẽ nhỏ gồm hơn 10 học sinh, giao cho tôi phụ trách giảng dạy. Họ nói rằng muốn thử nghiệm lần đầu tiên, để tháng 12 đưa các em đi tham gia cuộc thi vẽ tranh dành cho học sinh tiểu học trong huyện. Trẻ con ở ngôi làng hẻo lánh này, hầu như chưa ai từng đặt chân đến huyện thành. Vậy nên, những em được chọn vào lớp vẽ đều vô cùng hào hứng. Buổi học đầu tiên kết thúc, tan học rồi mà vẫn có mấy đứa nhỏ níu tay tôi, muốn vẽ thêm một lúc nữa. Một bé gái đầy mong đợi hỏi tôi. Cô ơi, hiệu trưởng nói, cô là người đầu tiên trong làng mình thi đỗ đại học, còn là trường tốt nhất nữa. Nếu chúng em đi thi vẽ trên huyện mà đoạt giải, sau này có phải cũng sẽ xuất sắc như cô không ạ? Tôi nhìn vào đôi mắt sáng lấp lánh của con bé, bỗng có chút sững sờ. Đã bao năm rồi, không còn ai dùng từ xuất sắc để nói về tôi nữa. Năm đầu tiên kết hôn với Bùi Uyên, tôi lần đầu tiên theo anh ấy tham dự tiệc rượu. Những phu nhân, tiểu thư ở đó cũng tò mò hỏi tôi. Phu nhân Bùi tốt nghiệp trường đại học nào vậy? Lúc ấy, tôi cũng có chút tự hào, đáp lại một câu. Học viện Mỹ thuật Nam Thành. Đáp lại tôi là ánh mắt ngơ ngác nhìn nhau của đám tiểu thư nhà giàu. Trong nước à? Có trường này sao? Nam Thành, thành phố nào vậy? Bao nhiêu năm trôi qua, tôi dường như cũng quên mất rằng thực ra mình không hề tệ như vậy. Tôi xoa đầu bé gái trước mặt, mỉm cười đáp. Nhất định có thể. Lũ trẻ học hành rất chăm chỉ. Đến khi tôi rời khỏi trường, trời đã chạng vạng tối. Tôi dẫn theo Đại Hoàng, vốn bị tôi kéo đến làm mẫu vẽ, cùng rời khỏi cổng trường. Buổi tối cuối thu hơi lạnh. Cơn gió thổi đến, tôi không kìm được mà rụt cổ lại. Phía sau có một đứa trẻ chạy đến, tay cầm một miếng bánh, gọi lớn. Cô ơi, cái này cho Đại Hoàng ăn. Đại Hoàng quay đầu lại, vẫy đuôi, sung sướng kêu hừ hừ vài tiếng. Ăn xong bánh, nó lại liếm lên lòng bàn tay đứa bé. Đứa nhỏ cười khanh khách, tôi cũng bật cười theo. Ngay lúc đó, một giọng đàn ông đột nhiên vang lên từ không xa.
Trời trở lạnh rồi, em nên mặc ấm hơn một chút. Tôi nghiêng đầu nhìn sang, nụ cười bên khóe môi còn chưa kịp thu lại. Bùi Uyên nhìn tôi, ánh mắt thoáng sững sờ. Một lúc lâu sau, tôi nghe anh ấy thì thầm một câu không đầu không đuôi. Thì ra, em cũng biết cười. Một câu nói thật kỳ lạ. Trên thế gian này, chẳng ai là không biết cười. Nhưng cũng chẳng ai lại muốn mặt dày mỉm cười với một người rõ ràng không yêu mình. Tôi không đáp, chỉ dắt Đại Hoàng rời đi. Phía sau, Bùi Uyên đuổi theo, đột nhiên nắm lấy cánh tay tôi. Tôi dừng bước, quay đầu nhìn anh lại hoảng hốt buông tay. Trên chiếc xe không xa, cửa sổ ghế sau đang mở. Tôi thấy Bùi Tư Ngôn thỉnh thoảng lại nghiêng đầu qua cửa sổ, lén lén nhìn về phía này. Hai bố con họ bây giờ đều mang theo sự cẩn trọng đáng buồn cười đến thế. Gương mặt Bùi Uyên thoáng chút kỳ lạ, như muốn nói gì lại thôi. Rất lâu sau, như thể đã quyết tâm, anh mới cất giọng. An Ninh ra nước ngoài rồi, cùng với con gái cô ấy. Tôi không hiểu. Vậy thì sao? Giữa họ thế nào, đã chẳng còn liên quan gì đến tôi nữa. Tôi mãi mãi sẽ không quên đêm đầu tiên của tôi và anh ấy, anh đã gọi tôi là Tiểu Ninh. Nhưng rất lâu sau đó, khi An Ninh trở về nước, lần đầu tiên tôi gặp cô ấy, lần đầu tiên biết được quá khứ giữa cô ấy và Bùi Uyên. Lần đầu tiên chứng kiến cảnh Bùi Uyên mất kiểm soát, nửa đêm lái xe ra sân bay đón cô ấy, sắp xếp chỗ ở cho hai mẹ con họ. Lần đầu tiên thấy anh ấy đối đầu với nhà họ Bùi, tuyên bố không ai được phép làm khó An Ninh nữa. Lúc đó tôi mới dần hiểu ra. Tại sao rõ ràng đêm đó, chính anh là người gọi tôi Tiểu Ninh, chính anh là người dịu dàng ôm tôi. Vậy mà sau khi kết hôn, anh lại như biến thành một con người khác, chán ghét tôi trong từng khoảnh khắc. Có lẽ, ngay từ đầu, cái tên Tiểu Ninh ấy vốn không phải gọi tôi. Những ký ức chẳng mấy đẹp đẽ ấy khiến cho sự yếu đuối và chân thành đột ngột lúc này của Bùi Uyên càng thêm mỉa mai. Sắc mặt Bùi Uyên dần dần tái nhợt. Như thể rất khó để nói ra, sau mấy lần do dự, cuối cùng anh cũng cất giọng thật khẽ. Vậy nên, có thể, đừng ly hôn được không? Tôi thực sự không nhịn nổi, khẽ bật cười. Ánh mắt rời đi, nhìn những chiếc lá vàng rơi rụng đầy mặt đất. Câu hỏi đã giấu suốt 15 năm, cuối cùng cũng không thể kiềm chế nữa mà bật ra khỏi miệng. Cái đêm của 15 năm trước, anh thực sự không tỉnh táo đến mức đó sao? Khóe mắt tôi liếc thấy bàn tay thả lỏng bên người của Bùi Uyên bỗng nhiên khẽ run lên. Trên thế gian này, ngoài tôi và anh ấy ra, không còn ai thứ ba biết chuyện gì đã xảy ra vào đêm đó. Tất cả mọi người đều đương nhiên cho rằng là tôi chuốc say Bùi Uyên. Là tôi lợi dụng lúc anh ấy yếu đuối mà chen vào. Là tôi dùng thủ đoạn bỉ ổi, rồi mang thai để ép buộc anh ấy cưới. Nhưng chẳng ai biết, đêm đó chính anh ấy là người uống rượu, rồi nắm lấy tay tôi, nói: có thể đưa anh về nhà không? Anh ấy từng giúp đỡ tôi một lần vào lúc tôi tuyệt vọng nhất, nên tôi không thể từ chối lời đề nghị đó. Khi về đến nhà, anh ấy vẫn nhớ rõ mật mã cửa. Lúc vào nhà, anh ấy còn tỉnh táo đến mức sai bảo tôi, kêu tôi đi lấy thuốc dạ dày trong ngăn kéo phòng nào đó. Chính anh ấy là người đầu tiên ôm lấy tôi, nói: Tiểu Ninh, ở lại với anh một lúc đi. Bàn tay bên người Bùi Uyên càng lúc càng run mạnh hơn. Mãi lâu sau, tôi mới nghe thấy giọng anh ấy run rẩy đến mức nghẹn lại. Đêm đó, anh... Tôi nhìn anh ấy, bình tĩnh tiếp lời mà anh không thể nói hết. Anh chỉ là không dám thừa nhận mà thôi. Không dám thừa nhận rằng đêm đó, anh đã đánh mất kiểm soát, phản bội An Ninh, người bị nhà họ Bùi ép buộc phải rời khỏi nước. Không dám thừa nhận rằng anh đã yếu lòng với một người phụ nữ không có gì đáng giá như tôi. Bị paparazzi chụp được, không chịu nổi sức ép dư luận, không thể không cưới tôi. Thế nên sau này, khi cả nhà họ Bùi và người ngoài liên tục trách móc, mắng nhiếc tôi là kẻ tâm cơ quyến rũ anh đã chọn cách im lặng, chọn cách ngầm thừa nhận. Đến cuối cùng, ngay cả anh cũng dần chấp nhận lời nói của người khác, rồi mất kiểm soát mà chất vấn tôi. Người như em, lấy tư cách gì để so với An Ninh? Mọi người đều nói vậy. Thế nên, cả Bùi Tư Ngôn cũng bắt đầu nghĩ như vậy. Tôi không nói thêm nữa, chỉ nắm lấy dây xích của Đại Hoàng, bước qua anh ấy mà rời đi. Bùi Uyên lại một lần nữa đưa tay ra, kéo lấy cánh tay tôi. Giọng anh ấy đau khổ. Không phải như thế, thực ra, anh yêu em. Bàn tay tôi chợt cứng lại trong khoảnh khắc. Tôi đã chờ đợi suốt 15 năm chỉ để nghe một câu này. Nhưng giờ đây, lòng tôi chẳng hề gợn sóng, thậm chí còn cảm thấy có chút ghê tởm. Tôi rút tay lại, nhìn thẳng vào anh, trong lòng chỉ còn lại sự lạnh lùng vô tận. Anh đã không hợp tác với thủ tục ly hôn, em đã liên hệ với luật sư Trương rồi. Chúng ta ra tòa đi. Sắc mặt Bùi Uyên bỗng nhiên đông cứng lại, trong đáy mắt dần dần hiện lên nỗi bi thương. Không cần đâu, Tăng Ninh, chúng ta không cần phải đi đến mức đó. Tôi nhìn anh ấy thật lâu, giọng nói nhàn nhạt. Đúng vậy, Bùi Uyên, chúng ta không cần phải đi đến mức đó. Dù không có tình yêu, nhưng cũng đã là vợ chồng hơn 10 năm, đáng lẽ nên kết thúc trong hòa bình. Ánh mắt của Bùi Uyên dần dần rủ xuống. Anh ấy khó nhọc mà nói ra từng chữ,
từng chữ một. Chúng ta thật sự chỉ có thể đến đây thôi sao? Tôi gật đầu, ừ. Trong tầm mắt của tôi thấy cửa sổ xe phía xa chậm rãi kéo lên. Khi tôi vô thức nhìn sang, bất ngờ bắt gặp khoảnh khắc nước mắt của Bùi Tư Ngôn rơi xuống. Như thể không ngờ rằng tôi sẽ quay lại nhìn, cậu thiếu niên hoảng hốt giơ tay lên, vội vã lau đi những giọt nước mắt trên mặt mình. Chưa kịp để cửa sổ xe đóng hoàn toàn, đã vội vàng quay lưng đi. Tôi quay người rời đi. Ngay lúc đó, cửa xe đột nhiên bật mở, Bùi Tư Ngôn hoảng loạn đuổi theo, gọi tôi trong tuyệt vọng. Mẹ! Đằng sau là giọng nói thất vọng nhưng kiên quyết của Bùi Uyên. Đủ rồi, về nhà. Lần đầu tiên, Bùi Tư Ngôn mất kiểm soát mà gào lên. Tại sao? Mẹ vốn không phải như những gì mọi người nói, mọi người đều là những kẻ dối trá, mọi người đã lừa con. Con chỉ là bị lừa mà thôi, con không sai, con không đi đâu hết. Tôi không quay đầu lại, chỉ tiếp tục bước đi. Trong giây lát, khi tôi còn đang ngẩn người, Đại Hoàng vốn luôn ngoan ngoãn lại bất ngờ vùng khỏi tay tôi, chạy ngược về phía sau. Tôi hoảng hốt muốn kéo nó lại, nhưng nó đã chạy đến bên cạnh Bùi Tư Ngôn. Nó dừng lại ngay trước mặt thằng bé, cẩn thận và dè dặt dùng mũi hít lấy hít để xung quanh như để xác nhận điều gì đó. Một lúc lâu sau, nó phấn khích vẫy đuôi, nhón hai chân trước lên, định nhào vào lòng Bùi Tư Ngôn. Đáp lại nó, lại là phản ứng hoảng sợ và chán ghét của Bùi Tư Ngôn, vội vàng đẩy nó ra, lùi lại 2 bước. Năm 12 tuổi, Bùi Tư Ngôn từng bị một con chó hoang cắn, từ đó về sau để lại bóng ma tâm lý với loài chó trong lòng thằng bé. Đại Hoàng không dám tiến lên nữa, chỉ buồn bã kêu lên 2 tiếng gâu gâu. Bùi Tư Ngôn cau chặt mày, toàn thân tràn đầy cảnh giác, biểu cảm vô cùng khó coi. Mãi một lúc lâu sau, dường như nhớ ra điều gì đó, ánh mắt thằng bé rời từ tôi sang Đại Hoàng, sắc mặt dần dần cứng đờ. Dường như chợt nhận ra một sự thật nào đó, thằng bé có chút áy náy bước đến gần Đại Hoàng, cúi xuống vẫy tay gọi nó. Nhưng Đại Hoàng không dám lại gần nữa, chỉ quay đầu chạy về phía tôi, cọ cọ đầu vào ống quần tôi một cách tủi thân. Tôi siết chặt sợi dây trong tay, nhìn về phía Bùi Tư Ngôn, chỉ cảm thấy nực cười. Thật kỳ lạ, nó vẫn còn nhớ con. Nhớ về cậu bé 6 tuổi từng nhặt nó về trong một đêm mưa lớn. Cậu bé ấy đã từng nói với nó: Tiểu Hoàng, theo anh về nhà nhé, từ nay anh sẽ là người thân của em. Sau đó, Tiểu Hoàng lớn lên thành Đại Hoàng. Cậu bé từng hứa sẽ là người thân của nó đã 6 năm không quay lại, cũng đã sớm quên mất nó rồi. Lòng người vốn dễ đổi thay. Khi tôi rời đi, tôi nghe thấy giọng nói đau thương nhưng đầy bướng bỉnh của Bùi Tư Ngôn vang lên từ phía sau. Mẹ, con sẽ không đi đâu hết. Tôi nghĩ, tùy thôi. Bọn họ đi hay ở, đều chẳng liên quan gì đến tôi nữa. Chương 4, dấu chấm hết quá khứ. Cuộc sống của tôi vẫn tiếp tục như thường lệ. Thế nhưng, cứ cách vài ngày, Bùi Uyên và Bùi Tư Ngôn lại xuất hiện trước mặt tôi. Vẻ mặt đầy căng thẳng, lúng túng, viện đủ mọi lý do. Bùi Uyên nói là do Bùi Tư Ngôn cứ khăng khăng đòi đến. Còn Bùi Tư Ngôn, lúc thì nói đến thăm bố tôi, lúc lại nói đến gặp Đại Hoàng. Có lúc bọn họ lại nói rằng cảnh sắc nơi này rất đẹp, muốn phát triển một dự án du lịch. Cách nhau hơn 1000 cây số, một người bận rộn với sự nghiệp, một người căng thẳng với bài vở. Không biết họ đã sắp xếp thời gian thế nào, cũng không rõ họ giải thích với nhà họ Bùi ra sao. Ban đầu tôi thấy phiền phức, dần dần lại quen, rồi làm như không thấy nữa. Tháng 12, đêm trước ngày tôi dẫn bọn trẻ lên huyện tham gia cuộc thi vẽ. Luật sư Trương gọi điện cho tôi, nói rằng phiên tòa xét xử vụ ly hôn sắp diễn ra, nhưng đột nhiên Bùi Uyên đã ký vào đơn ly hôn. Thủ tục đã hoàn tất, giấy chứng nhận ly hôn sẽ nhanh chóng được gửi đến tay tôi. Có lẽ, đúng như lời Bùi Uyên từng nói, chúng ta không cần phải đi đến mức đó. Tôi khẽ thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng, giọng luật sư Trương lại có chút do dự. Nhưng tiểu thiếu gia dường như đã biết chuyện này rồi. Cậu ấy hình như đã cãi nhau với ông Bùi, thậm chí còn đối đầu với cả nhà họ Bùi. Cuối năm nay, kỳ thi Olympic toán học quốc tế cũng đã nộp đơn xin rút lui. Có thể, cậu ấy sẽ lại đến tìm cô. Tôi cúp máy. Lâu lắm rồi tôi mới lại mất ngủ giữa đêm. Nằm trên giường, mơ màng nhớ lại những năm tháng khi Bùi Tư Ngôn còn nhỏ. Giờ đây, đã là một thiên tài toán học nổi danh khắp cả nước. Nhưng thực ra, khi còn nhỏ, thằng bé không hề thông minh chút nào. Lúc gần 2 tuổi, Bùi Tư Ngôn vẫn chưa biết nói. Đến cả 2 chữ bố và mẹ cũng không gọi được. Nó là một đứa trẻ sinh non, vừa chào đời đã bị bệnh tim bẩm sinh khá nghiêm trọng. Khi lên 2, tôi đưa nó đi khám tổng quát. Bác sĩ chẩn đoán sơ bộ rằng nó có thể là một đứa trẻ câm điếc, kém trí tuệ. Nhà họ Bùi bắt đầu thường xuyên thúc giục tôi sinh thêm đứa thứ hai. Bùi Uyên là con trai độc nhất của nhà họ Bùi. Nhà họ Bùi gia thế hiển hách, sự nghiệp to lớn, tuyệt đối không thể chấp nhận một người thừa kế có khiếm khuyết. Huống chi, đó lại là một đứa trẻ câm. Tôi vốn thích trẻ con, nhưng tôi hiểu rõ một điều, chỉ cần có một đứa trẻ khác ra đời, Bùi Tư Ngôn nhất định sẽ hoàn toàn bị bỏ rơi. Tôi từ chối.
Thế là những trưởng bối nhà họ Bùi vốn đã không thích tôi, lại càng thêm thất vọng và căm ghét tôi đến tận xương tủy. Không ai thích tôi, cũng không ai thích đứa con trai ngốc nghếch do tôi sinh ra. Suốt một khoảng thời gian rất dài, tôi một mình chăm sóc Bùi Tư Ngôn. Dẫn nó đi gặp bác sĩ tâm lý, thuê bảo mẫu, tìm đủ mọi cách dỗ dành để nó chịu mở miệng nói chuyện. Còn phải lo chữa bệnh tim cho nó, chế độ ăn uống tôi đều tự tay chăm lo, chỉ sợ có một chút sơ suất. Mãi đến năm 4 tuổi, Bùi Tư Ngôn mới lần đầu tiên mở miệng nói chuyện. Tiếng đầu tiên nó gọi chính là bố. Tôi mừng đến phát khóc, vội vàng ghi âm lại, rồi gọi ngay cho Bùi Uyên để anh ấy nghe. Bùi Uyên mất kiên nhẫn treo máy, cả nhà họ Bùi không ai quan tâm. Một đứa trẻ 4 tuổi, lần đầu tiên gọi bố thì có gì đáng kinh ngạc chứ, họ còn cảm thấy chuyện này thật nực cười. Nhưng tôi thì thật sự rất vui. Hôm đó, tôi ôm Bùi Tư Ngôn trong lòng, một mình ngồi khóc trong phòng rất lâu. Tôi khóc đến không thành tiếng, tôi nói: "Mẹ yêu con. Dù cả thế giới có vứt bỏ con, mẹ vẫn sẽ cần con." Đứa bé dựa vào lòng tôi, như thể đã hiểu được điều gì đó, vui vẻ và ngoan ngoãn gọi thêm mấy tiếng bố. Kể từ ngày hôm đó, suốt nửa năm sau, nó cứ thế mà dùng từ duy nhất mình học được để gọi tôi. Thằng bé gọi, tôi liền đáp lời. Tôi đã từng yêu thương nó bằng tất cả trái tim, từng mong muốn dành cả sinh mệnh này để bảo vệ nó. Thế nhưng, đến năm nó 8 tuổi, sau khi đã nghe quá nhiều những lời nói xấu về tôi từ miệng người nhà họ Bùi, cuối cùng, nó cũng chọn tin họ. Lần đầu tiên hỏi tôi trong đau đớn: "Tại sao mẹ lại là mẹ của con?" Không ai biết rằng, lúc ấy trái tim tôi đã đau đớn khổ mức nào. Khi nó ở giai đoạn tệ hại nhất, khi tất cả mọi người đều muốn bỏ rơi nó, chỉ có mình tôi che chở cho nó. Đến khi nó bắt đầu biết nói, bắt đầu dần trở nên xuất chúng, mọi người cuối cùng cũng bắt đầu chú ý đến nó. Chấp nhận nó, vây quanh nó, tâng bốc nó lại vứt bỏ tôi. Nó mãi mãi sẽ không bao giờ hiểu được câu nói con hy vọng có thể đổi một người mẹ không tệ hại như mẹ đã sắc bén đến nhường nào, xuyên thủng trái tim tôi ra sao. Tôi tỉnh dậy khỏi cơn mê man. Cửa sổ không đóng chặt, gió lạnh thổi vào phòng. Trên mặt tôi ẩm ướt, bị gió lùa qua, lạnh buốt đến tê dại. Khi tôi ngồi dậy từ trên giường, lồng ngực bỗng thắt lại, khó thở vô cùng. Thì ra, dù đã chán chường đến cực điểm, dù đã hoàn toàn buông bỏ, trái tim này vẫn thỉnh thoảng nhói đau. Cuộc thi ở huyện diễn ra rất suôn sẻ. Lần đầu tiên đi xa để thi đấu, dù bọn trẻ không giành được giải nhất, nhưng vẫn có một giải nhì, một giải năm. 3 em khác cũng lọt vào top 20 và nhận được giải khuyến khích. Tôi dẫn theo một nhóm trẻ con hò reo vui sướng, bước lên bục trao giải đơn sơ với những bông hoa nhựa trang trí. Nghe MC sướng tên mình. Giáo viên hướng dẫn, Tăng Ninh. Bên dưới, khán giả vỗ tay chúc mừng tôi và các học trò của mình. Những năm qua, tôi đã từng nhiều lần đứng trên sàn đấu giá, bục trao giải, mang theo những tác phẩm của mình. Chúng giành giải thưởng lớn, bán với giá cao. Nhưng những người bên dưới chỉ nịnh bợ mà quay sang chúc mừng Bùi Uyên. Chúc mừng anh Bùi. Có người bỏ hàng triệu để mua tranh của tôi, sau đó lại khoe khoang với người khác. Vợ anh Bùi vẽ đấy. Ai cơ? Anh Bùi nào? Ở Hải Thị thì còn anh Bùi nào khác? Người vẽ là ai? Ồ, bà Bùi ấy mà. Tên gì ấy nhỉ? Không rõ. Đã từ rất lâu rồi, tôi chưa từng được đứng trên sân khấu để có ai đó gọi thẳng tên tôi. Tăng Ninh. Tôi nắm chặt tay bọn trẻ, cúi đầu cảm ơn khán giả bên dưới. Nở một nụ cười rạng rỡ, lòng tràn đầy hạnh phúc. Lúc chuẩn bị xuống sân khấu, tôi mới chú ý đến góc xa, nơi có 2 bóng người quen thuộc. Họ ngồi hai phía đối diện của khán đài, cách nhau một khoảng xa nhất có thể. Nhưng ánh mắt lại cùng lúc dõi về phía tôi. Ở một thị trấn nhỏ như thế này, không ai biết đến vị tổng tài danh tiếng lẫy lừng của tập đoàn Bùi Thị. Cũng không ai nhận ra thiên tài toán học nổi tiếng từ khi còn trẻ. Nơi đây, ai cũng chỉ là những con người bình thường. Dù là ước mơ nhỏ bé đến đâu, hay thành tựu ít ỏi thế nào, cũng đều đáng được tôn trọng. Tôi nhìn thấy trong ánh mắt họ sự mất mát và hoài nghi. Có lẽ họ mãi mãi không thể hiểu được, một giải thưởng nhỏ như vậy thì có gì để tôi vui đến thế. Sau khi nhận giải xong, tôi dẫn bọn trẻ rời khỏi sân thi đấu. Lúc này, Bùi Tư Ngôn đột nhiên đuổi theo. Tôi đang nắm tay một bé gái thì bị thằng bé chặn lại. Cô bé dường như bị dáng vẻ nghiêm nghị của thằng bé dọa sợ, khẽ lùi về sau, trốn sau lưng tôi. Bùi Tư Ngôn nhìn tôi hồi lâu, rồi nhẹ giọng, không vui mà nói một câu. Quần áo đó hình như là của con. Thằng bé đang nói đến bộ đồ thể thao màu trắng mà cô bé đang mặc. May mắn là tiếng ồn xung quanh khá lớn, cô bé bên cạnh tôi chắc là không nghe thấy. Đêm hôm đó, khi tôi cho bọn trẻ ngủ lại nhà mình, cô bé đã rất thích bộ quần áo mà tôi đưa cho. Đứa nhỏ không chê bai, lại còn nói thích, nên tôi liền tặng nó. Bùi Tư Ngôn miệng thì nói về bộ quần áo, nhưng ánh mắt thì lại chăm chăm nhìn vào bàn tay tôi đang nắm lấy tay cô bé. Tôi lạnh giọng, nếu không có chuyện gì thì tránh ra. Bùi Tư Ngôn trông như bị ấm ức, mắt lập tức đỏ hoe.
con muốn về nhà ông ngoại cùng mẹ. Con đã nói với bố rồi, con không về nhà họ Bùi nữa. Tôi lạnh giọng, con chọn đi đâu là việc của con, nhưng ở đây mẹ sẽ không đón nhận con nữa. Sắc mặt Bùi Tư Ngôn lập tức tái nhợt. Khi tôi rời đi, giọng thằng bé nghẹn ngào, mang theo chút run rẩy. Mẹ thực sự không cần con nữa sao? Tôi nghĩ mình đã nói quá rõ ràng rồi. Chương 5, pháo hoa đêm giao thừa. Xe buýt của trường đã đợi sẵn bên ngoài. Tôi dắt lũ trẻ bước qua, chuẩn bị lên xe thì đột nhiên nghe thấy một tiếng hét thất thanh từ phía sau. Khi quay lại, nhìn thấy Bùi Tư Ngôn ngã xuống đất. Trên cổ tay trái, một vết cắt sâu hoắm, máu đỏ tươi tuôn ra ồ ạt, lan ra mặt đất, khiến người ta lạnh cả sống lưng. Bên cạnh cổ tay thằng bé, một con dao gọt hoa quả vương đầy máu. Tôi không thể tin được, một đứa trẻ từ nhỏ đã học cách kiềm chế, luôn giữ sự bình tĩnh đến đáng sợ, lại có thể làm ra một hành động ngu xuẩn, điên rồ, khó hiểu đến mức này. Đám đông dần tụ lại, nhưng không ai dám chạm vào thằng bé. Bùi Tư Ngôn nằm đó, lặng lẽ nhìn tôi xuyên qua đám người. Tôi không thể tin vào những gì mình đang chứng kiến. Đến khi cơ thể phản ứng theo bản năng, tôi lao tới, tay chân run rẩy điên cuồng vì giận dữ. Tôi vội vàng tháo khăn quàng cổ, siết chặt lên cổ tay thằng bé để cầm máu. Nhưng linh hồn tôi như vẫn lơ lửng trên không, chẳng thể quay về thực tại. Ngay sau đó, Bùi Uyên bước ra sau khi nghe điện thoại trên tay anh ấy rơi mạnh xuống đất. Anh ấy lao đến, giọng nói run rẩy, phẫn nộ quát lên: "Con điên rồi sao?" Xe cấp cứu đến, tôi đi theo, đưa Bùi Tư Ngôn vào viện. Suốt chặng đường, đầu óc tôi trống rỗng. Bác sĩ trong xe cố gắng trấn an tôi. Tình trạng của cậu ấy không nguy hiểm đến tính mạng, cô đừng quá lo lắng. Tôi nhìn bác sĩ, chỉ có thể thất thần lẩm bẩm: "Nó bị bệnh tim bẩm sinh, làm ơn, đừng lơ là." Sắc mặt đội ngũ y tế lập tức trở nên nghiêm trọng, họ nhanh chóng kiểm tra lại một lần nữa. Vết thương của Bùi Tư Ngôn nhìn thì nghiêm trọng, nhưng sau khi thăm khám, xác định không ảnh hưởng lớn. Tôi đứng ngoài hành lang rất lâu, rồi mới vào phòng bệnh. Trên giường bệnh, thằng bé dựa vào đầu giường, cúi thấp đầu, không dám nhìn tôi. Tôi đến bên giường, ngồi xuống. Nó không nói, tôi cũng im lặng. Thật lâu sau, vẫn là thằng bé không nhịn được mà lên tiếng trước: "Con có tính toán trước rồi. Góc cắt và lực ra tay đều sẽ không ảnh hưởng đến động mạch. Chỉ là nhìn có vẻ nghiêm trọng, thực chất không nguy hiểm." Bàn tay tôi siết chặt đến run rẩy. Bất ngờ, tôi vung tay lên, một cái tát giáng mạnh lên mặt thằng bé. Tôi nghiến chặt răng, giọng run lên vì giận dữ. Đây là cách con dùng kiến thức mình học được sao? Bùi Tư Ngôn bị đánh đến mức mặt lệch sang một bên, đôi mắt đỏ hoe, không nói thêm lời nào. Không gian rơi vào tĩnh lặng chết chóc. Thật lâu sau, tôi nghe thấy giọng thằng bé nhỏ đến mức như tiếng muỗi kêu: "Con chỉ muốn mẹ nhìn con thêm một lần nữa. Con biết mình sai rồi. Con không muốn bị mẹ bỏ rơi, cũng không nỡ xa ông ngoại và đại hoàng." Tôi nhìn thằng bé, nhìn khuôn mặt sưng đỏ một bên cùng dáng vẻ nhếch nhác khổ sở. "Bùi Tư Ngôn, con thực sự còn nhớ ông ngoại, còn nhớ đại hoàng sao? Vậy con có thật sự còn nhớ mẹ không?" Thằng bé siết chặt nắm tay. Giọt nước mắt sắp rơi xuống thì vội vàng giơ tay lên lau đi, vẻ hoảng loạn vô cùng. Tôi đưa cho nó một cốc nước, bình tĩnh nhìn thẳng vào mắt thằng bé. Năm con 11 tuổi, ông ngoại bị xuất huyết não, cận kề cái chết, chỉ mong gặp con lần cuối. Con nói hôm sau có kỳ thi, không muốn về. Nhưng sau đó, con lại thấy kỳ thi đó quá tầm thường, nên đã không tham gia. Năm con 8 tuổi, người nhà họ Bùi nói mẹ dùng mưu kế hãm hại bố con, lợi dụng con để bước vào nhà họ Bùi. Họ nói thế, con liền tin ngay. Mẹ giải thích, con lại không tin. Con nói, nếu mẹ không phải như vậy, tại sao ai cũng nói như vậy? Nhưng con có còn nhớ, năm con 7 tuổi, bị người ta vu oan ăn cắp huy chương, cảm giác ấy thế nào không? Cả người Bùi Tư Ngôn run lên, trong mắt chỉ còn lại đau khổ và hối hận. Thằng bé không thể quên lần bất lực nhất trong đời mình khi mới 7 tuổi. Thua cuộc thi đã đủ đau đớn, lại còn bị cậu bé đứng nhất lớp vu cáo là kẻ trộm huy chương. Cậu bé đó cũng là một thiên tài giống Bùi Tư Ngôn. Tuổi nhỏ nhưng đã biết cách chỉnh sửa, cắt ghép video giám sát. Bằng chứng từ camera, cộng thêm lời làm chứng của đám bạn hùa theo, khiến tội danh của thằng bé trở nên rõ ràng như ban ngày. Bùi Uyên giáng cho Bùi Tư Ngôn một cái tát trời giáng. Sau nhiều năm, người nhà họ Bùi lại một lần nữa dành cho thằng bé ánh mắt đầy ghét bỏ và chán ghét. Nhà trường lập tức soạn thảo thông báo, chuẩn bị đuổi học thằng bé. Khi đó, tôi đã nói, không thể nào. Tôi không chịu khuất phục, thậm chí bị chế giễu trong giới. Nhưng cuối cùng, đoạn video giám sát mà trường học ném cho tôi với thái độ qua loa đã bị tôi tìm người chứng minh là giả mạo. Tôi nghe thấy trên giường bệnh tiếng nức nở rất khẽ của Bùi Tư Ngôn. Thằng bé run đến mức nước trong cốc bắn ra ngoài. Tôi nhẹ giọng, con người phải chịu trách nhiệm cho những gì mình đã chọn. Con đã không còn là một đứa trẻ không hiểu chuyện nữa rồi.
Mẹ chưa từng lựa chọn vứt bỏ con, là con đã lựa chọn vứt bỏ mẹ trước. Tôi rút cốc nước khỏi tay thằng bé, đặt lên tủ đầu giường. Khi tôi đứng dậy, Bùi Tư Ngôn hoảng hốt đưa tay ra, nắm chặt lấy cánh tay tôi. Tôi nhìn thấy gân xanh nổi lên trên mu bàn tay thằng bé, nghe thấy tiếng nức nở đến lạc giọng. Nhưng tôi chỉ đưa tay ra, đẩy thằng bé ra. Tôi đứng thẳng, cúi xuống nhìn thằng bé với ánh mắt bình tĩnh. Từ nay về sau, mẹ không muốn gặp lại con nữa. Cũng mong rằng con đừng làm ra những chuyện ngu xuẩn, vô nghĩa như thế này thêm lần nào nữa. Tôi thấy nước mắt thằng bé bất chợt trào xuống. Tôi bước ra khỏi phòng bệnh, đóng cửa lại. Khi quay người rời đi, tôi nhìn thấy Bùi Uyên đang đứng ở hành lang. Khoảng cách không xa không gần, anh ấy nhìn tôi. Tôi mới nhận ra, trông anh đã tiều tụy đi rất nhiều. Chưa đến 40 tuổi, nhưng hai bên tóc mai đã lấm tấm bạc. Gương mặt có vẻ cũng không được chăm chút, dưới cằm còn lởm chởm râu ria. Anh ấy tiến lên 2 bước, nhưng vẫn cẩn thận giữ khoảng cách. Giọng nói do dự, đầy bối rối. Tư Ngôn không thể rời xa em. Từ giờ chúng ta không còn là vợ chồng nữa, nhưng có thể vẫn xem như một nửa người thân không? Coi như cùng chăm sóc con, thỉnh thoảng gặp nhau, cùng ăn một bữa cơm, có được không? Tôi lạnh nhạt đáp. Không cần đâu. Em đã nói rõ với thằng bé rồi, chắc nó sẽ không tìm đến nữa, sẽ không làm khó anh đâu. Bùi Uyên luống cuống, vội vã nói. Không phải làm khó gì cả. Tăng Ninh, anh thực sự muốn ở bên em. Anh cũng không thể rời xa em được. Xin lỗi, trước đây vì tức giận với nhà họ Bùi, anh đã làm rất nhiều chuyện tổn thương em. Nhưng giữa anh và An Ninh, thực sự chưa từng có gì cả. Bao năm qua, anh thật lòng yêu em. Có thể nào cho anh thêm một cơ hội không? Anh hứa, sau này sẽ không bao giờ đối xử với em như vậy nữa. Anh ấy lại tiến về phía tôi. Tôi cau mày, hơi mất kiên nhẫn, lùi một bước. Bùi Uyên, đừng để em càng chán ghét anh hơn. Bước chân của anh ấy đột nhiên khựng lại. Một lúc lâu sau, anh lặng lẽ né sang một bên, vẻ mặt chỉ còn lại sự thất bại và đau đớn. Xin lỗi, anh. Hiểu rồi. Tôi bước qua anh. Khoảnh khắc lướt qua nhau, tôi nghe thấy giọng anh ấy đầy buồn bã. Tăng Ninh, anh xin lỗi. Tôi không quay đầu lại, chỉ nhàn nhạt nói. Đều là quá khứ rồi. Quá khứ, tôi đã không còn bận tâm, nhưng cũng không có nghĩa là tôi sẽ tha thứ. Thế nên, những lời không sao đâu giả vờ rộng lượng ấy, tôi không muốn nói. Tôi trở về nhà. Đúng lúc đó, bố tôi cũng vừa vận chuyển hàng xong, chiếc xe tải gần như đến trước sân cùng lúc với tôi. Ông đã ngoài 50, nhưng vẫn kiên trì với công việc này. Trước đây, khi quan hệ giữa tôi và Bùi Uyên vẫn còn tạm chấp nhận được, có lần hiếm hoi anh ấy về quê cùng tôi, chúng tôi đã cùng nhau khuyên bố tôi nên nghỉ ngơi. Nhưng bố chỉ cười bảo riêng với tôi. Rễ của nhà mình vẫn còn bám ở đây. Bố kiếm tiền từ công việc này, thì con gái bố mãi mãi có một ngôi nhà để trở về. Ông biết tôi và Bùi Uyên tình cảm không tốt, có lẽ khó đi đến cuối cùng. Tôi nhìn bố bước xuống xe, mắt bỗng đỏ hoe. Bố lấy từng túi lớn túi nhỏ ra khỏi thùng xe, cười ha hả nói với tôi. Tối nay bố làm một bữa thịnh soạn, ăn mừng thật hoành tráng. Tôi cười, giúp ông mang đồ vào. Ăn mừng học trò của con đoạt giải thưởng à? Bố tôi nghiêm túc phản bác. Không phải, là ăn mừng việc Tăng Ninh nhận được danh hiệu giáo viên hướng dẫn xuất sắc. Tôi ngẩn người một lúc. Sau đó nhìn lại tấm giấy chứng nhận trên tay, không nhịn được bật cười. Hôm sau là Tết Nguyên đán. Có lẽ mấy đứa trẻ trong thôn đang đốt pháo hoa, ngoài cửa sổ vang lên tiếng pháo nổ. Tôi và bố ngồi bên cửa sổ ăn cơm. Pháo hoa, bàn ăn, đêm tối, tất cả như một cảnh tượng quen thuộc. Chợt như quay về năm đó, khi Bùi Tư Ngôn tròn 6 tuổi. Thằng bé và Bùi Uyên, còn có tôi và bố, 4 người cùng nhau đón giao thừa tại đây. Trên bàn ăn, Bùi Tư Ngôn nâng ly, vụng về nói ra mấy từ mới học. Chúc ông ngoại sống lâu trăm tuổi, chúc bố mẹ bách niên dài lão. Tôi đỏ mặt. Bùi Uyên ngồi cạnh tôi, dưới bàn, anh ấy bất ngờ đưa tay ra, nắm lấy tay tôi. Đó là khoảnh khắc ấm áp hiếm hoi giữa tôi và anh ấy. Quá khứ không phải là vô nghĩa, chỉ là không như ý muốn. Tôi rót rượu cho bố. Nâng ly, nhẹ nhàng chạm vào ly rượu của ông. Mượn ánh pháo hoa ngoài cửa sổ, chúc bố mạnh khỏe. Chúc phần đời còn lại của tôi, từng năm từng tháng, bình an vui vẻ. Toàn văn hoàn. Trên đây là câu chuyện ngôn tình, chìa khóa đánh rơi, tác giả Nhu Hỏa Nhu Đồ. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.